Của thời buổi bây giờ làm đẹp là chuyện bình thường đúng không? Và bây giờ là thử thách tiếp theo sau khi mà Tiến và Tài đã vượt qua một ít những cái thử thách trước đó rồi. Và thật sự là ăn chanh xong bị tụt máu mọi người. Tụt máu không sao cả, mình sẽ bắt đầu trò chơi vận động tiếp theo. Game đi và xúc xích. Nhiệm vụ của hai người chơi là trong thời gian ngắn nhất phải dùng miệng sâu 5 cây mì Ý qua những chiếc xúc xích được đặt trên đĩa. Hai người chơi sẽ có 3 phút để thực hiện. 3, 2, 1, go! Rồi em để cái người vô, để cái người vô. Rồi. Only you can make all this world seem right. Only you. Tạm đủ vậy nha. Nhiều quá. Không, mình đếm số lượng. 2, 4, 6, 8 cây. Ôi là cây luôn, 8 cây, 50%. Thắng rồi, yeah. Không bạn nè, bạn đừng ăn gian như vậy. Chứ sao? Biên tập ơi, cho mình 2 set đường đi ạ. Ăn được hả? Trời thơm máu. Cho ăn muối thì được không? Hình phạt có một đĩa đường, một đĩa muối. Hai người chơi sẽ bị bịt mắt và bón cho nhau ăn hết lượng đường và muối trong đĩa. Cái miệng đấy rồi vậy. Đây nè. Nói chưa? Cái miệng đâu rồi? Nè cái miệng nè. Theo. Ghê quá. Rồi. Cái em nè. Trời ơi.
À. Gắn lên. À, chưa nhỉ? Treo bên nước đi. Xong rồi, hết rồi. Hết rồi. Thà em mặn chứ không để mập nữa. Em đã quá mập rồi. Chỉ có một cái clue nhỏ nhỏ thôi là hiện giờ là Tài đang nhẹ hơn Tiến 1 kg. Xin chào tạm biệt tất cả các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở trong game sau nha. Game thật hay ra. Trên bàn sẽ có 10 ly nước khác nhau. Lần lượt hai người chơi sẽ cùng kể cho nhau nghe về câu chuyện của mình. Đối phương chọn tin hay không tin câu chuyện đó. Nếu chọn sai sẽ phải uống một trong những ly nước để trên bàn. Đây là một cái game show cuối ngày rồi. Thì bây giờ nó là lúc để hai người chia sẻ những câu chuyện của cuộc sống. Nhưng mà không phải chia sẻ câu chuyện cuộc sống, nó không chỉ dành cho khán giả riêng không đâu, mà phải chia sẻ câu chuyện cuộc sống dành cho đối phương nữa. Thật ra là với Tài á, là từ nhỏ Tài đã nghĩ là mình lớn lên sẽ làm diễn viên. Và chỉ nghĩ là mình sẽ làm diễn viên. Và nếu không làm diễn viên thì sẽ không biết làm cái gì khác ngoài làm diễn viên hết. Lúc trước là có đi học vẽ để thi kiến trúc. Nhưng mà tới cái lúc mà thi kiến trúc á, thì cái khối V kiến trúc á thì đã trùng ngày thi với lại khối S. Thì hôm đó thì chọn quyết định là lén đi qua bên trường sân khấu đi thi. Năm đó là thi đậu nhưng mà không cho học nên là học bên cái ngành khác. Đến năm thứ tư của đại học thì chỉ còn một kỳ nữa, không, chỉ còn một đợt nữa là đã đi thực tập xong rồi, là chuẩn bị để mà gọi là làm cái gì nhỉ, làm cái bài báo cáo tốt nghiệp á, bảo vệ tốt nghiệp á, thì quyết định là lấy hết can đảm bỏ học bên đấy để mà qua bên trường sân khấu thi lại một lần nữa. Và đối với riêng Tài thì Tài rất là tham vọng luôn. Cái lần này á là thi lại trường sân khấu bởi vì cái năm này là năm đầu tiên trường sân khấu ngành diễn viên được lên hệ đại học. Và Tài tham vọng tới mức độ mà Tài nghĩ là mình thi vô đó, mình muốn làm thủ khoa đầu vào. Nhưng mà người tính không bằng trời tính, thua một bạn nữ 0,25. Là Tài được Á khoa. Nhưng mà trường sân khấu có một lời nguyền á, là thủ khoa không bao giờ tốt nghiệp. Quả thật là bạn đó nghỉ học, nghiễm nhiên là Tài trở thành thủ khoa. Một câu chuyện cũng khá là ly kỳ nha. Xong rồi đó, anh tin. Đúng rồi. Cái cách Tài kể rất là thành thật, mặc dù khúc cuối có giả vờ vui vui vẻ vẻ cười cười tí, nhưng mà anh cảm giác được là những gì Tài nói là nó thật chứ nó không có diễn. Rồi em kể tiếp luôn ha. Cái câu chuyện của anh vậy là anh đóng đúng một cái đúng không? Anh kể một câu chuyện của anh về cái thời mà anh còn học sinh, đặc biệt là học sinh cấp 3. Thì hồi đó là anh định hướng là thi vô trường Y, cũng như là thi khối B, toán hóa sinh. Nhưng mà tới khi mà được cái sự động viên của cô hiệu phó và thầy hiệu trưởng luôn, thì mình quyết định mình đi thi. Và may mắn sau đó là năm đó mình thi học sinh giỏi cấp thành phố, mình đạt thủ khoa toàn thành phố. Thì là học sinh môn tiếng Anh duy nhất được chọn lên trường chuyên để học bồi dưỡng học sinh giỏi quốc gia và học sinh giỏi đồng bằng. Nhưng mà nó có một cái sự việc khác khiến mình cảm thấy mình bị buồn bã và bị tổn thương hơn, đó là những cái ngày tháng đầu tiên ở cái trường chuyên học lớp học sinh giỏi tiếng Anh đó thì bị tẩy chay ở tại trường chuyên. Là các bạn biết là Tiến ngồi ở ghế đá của sân trường á, thì mấy bạn ở trường chuyên là đứng ở trên lầu mở nắp chai nước suối là đổ hết chai nước lên đầu của Tiến, sau đó chọi nguyên cái chai và cái nắp vô đầu Tiến. Anh hiền quá vậy. Thì lúc đó chả biết làm gì cả, rồi quay lên rồi mắt cũng long lanh, rồi xong rồi đi vào. Từ đó về sau rút kinh nghiệm là giờ ra chơi là chỉ ngồi trong lớp không dám bước ra ngoài. Hiền quá. Anh tin. Anh hiền quá ha. Anh luôn luôn hiền như vậy. Gặp em là mấy thằng đó không còn được về gặp ba mẹ.
Lúc đó mà như em thì anh không biết là tụi nó không còn đường hay không còn đường. Không. Sẵn đây cậu kể luôn, cái này vui thôi chứ không phải là câu chuyện chia sẻ, mà là thật ra này kể thì xong chắc ba mẹ từ mặt luôn. Tại học rất là giỏi, và năm lớp 12 đi thi tốt nghiệp được 56,5 trên 60 điểm, và lại xếp loại khá bởi vì hạnh kiểm khá. Rất là đánh lộn, đánh nhiều lắm, có lần đánh luôn bảo vệ của trường, chùm bao bố đánh thật. Tại vì á là thường là những cái những cái tháng mà những cái ngày mà cuối năm á là đi vô học ngồi chơi thôi chứ không học gì hết trơn á, thì mới năn nỉ cô giáo vệ sinh là cô hát tụi con nghe đi. Thì cô hát, ông bảo vệ đứng ở ngoài quay phim lại lên mét hiệu trưởng. Xui cho ông, và xui cho em luôn, là hạnh kiểm khá lớp 12 cho nên là lớp 12 không được học sinh giỏi, cho nên thi tốt nghiệp không được xếp loại giỏi. Thôi em tin câu chuyện của anh đúng không vậy? Đúng. Em kể tiếp câu chuyện của em nha. Thật ra những cái ngày đầu mà mới đi làm nghề á là bắt đầu từ cái vai phụ, vai quần chúng extra á, đi quay cảm thấy là mình không có được thể hiện cái vai đó, xong rồi đi quay cảm thấy bị hắt hủi á, xong rồi lâu lâu ngồi một góc nghĩ là nếu một ngày nào đó mình ở vị trí đó mình sẽ không bao giờ đối xử với những người mà diễn những vai phụ như vậy hết. Rồi họ đi nhiều lắm, họ đi xa lắm kìa, đi tới tận Củ Chi quay có một phân đoạn một ngày xong đi về luôn. Cái thời gian đó là đúng là rèn luyện cho cái ngày hôm nay luôn. Không thật. Chưa mà, thì anh bị sai thôi. Rồi tới anh nhé. Tiến nhận ra được một cái điều rằng là mình có số thị phi từ nhỏ cơ. Bởi vì cái năm lớp 11, đầu năm lớp 11 á, thì trong trường có tổ chức một cái cuộc thi thanh lịch, và nam và nữ của trường thi chung. Thì lúc đó cũng chả có kỹ năng gì, cũng chả có ý nghĩ gì, thì đề nghị là mỗi một lớp sẽ chọn 2 người đi thi. Thì Tiến là một trong những nam sinh cao nhất lớp cho nên là được chọn đại diện lớp đi thi. Thì may mắn sao là thi xong cũng đạo giải nhất toàn trường thanh lịch luôn, có nghĩa là Tiến nhất và 2 bạn nữ là giải nhì. Thì nó dẫn tới một cái việc là Tiến bị tẩy chay toàn trường luôn, không dám đi ra ngoài, chỉ chơi với bạn bè trong lớp thôi chứ không chơi với người ngoài được. Em không tin. Anh nói thật đó. Thiệt luôn hả? Anh đậu với thanh lịch luôn hả? Ủa bộ mặt anh không có vẻ là sẽ có thể đậu được thanh lịch à? Thật vậy thấy tấm hình của anh cao cấp 3 rồi. Đôi khi cái tấm hình của mẹ anh đăng á. nào nhỉ? Anh thời đeo mắt kiến á. Không, cái thời đó hình như anh chưa có Cận Thị để đeo mắt kiến đâu, Cận Thị chắc sau đó nữa, có trường đại học đó. Tấm hình đó. Ồ vậy hả? Có nghĩa là hồi các ba anh vẫn còn xuân sắc, tới lên đại học anh mới tàn thôi, anh bước khỏi trường đại học Y thì mới tàn thôi. Và sau khi anh ra khỏi trường đại học Y là anh lại xuân sắc trở lại. Vậy là đều nhau nhỉ? Tại sao 400 ly? Không sợ có rượu tại uống không được. Chua quá. Đây là soda. Uống một ly nữa thôi. Uống bia là tài ngàn ly không say. Uống rượu một ly là một cái ngày rất là vui, bởi vì được quay rất là nhiều game vui, được chia sẻ một vài thứ. Mặc dù là Tài khá là nhạt nhẽo nhưng mà hy vọng mọi người sẽ thích thú khi mà xem những clip này. Tiến nghĩ là mọi người tìm tới Tiến và Tài á không phải vì những cái mảng miếng hài đâu, bởi vì tìm tới Tiến với Tài đâu có hài đâu, cũng không có vui đâu. Nhưng mà nếu mà mọi người đã thích Tiến và Tài và đã theo dõi, đã xem phim và đã bỏ thời gian ra xem những cái clip này, thì mọi người là những người đang đi tìm những cái thứ khác, những cái điều mà mọi người cảm thấy nó chân thật hơn, mọi người cảm thấy nó đáng quý hơn, và mọi người đang tìm những cái tình cảm, những cái cảm xúc trong đó, chứ không phải là tìm mảng miếng hài. Bởi vì nếu mà các bạn muốn coi hài thì các bạn sẽ không có vào kênh của Tiến để coi đâu. Hy vọng là mọi người sẽ ủng hộ những dự án sau nếu có cơ hội làm việc với anh Tiến. Và cảm ơn các bạn đã luôn yêu thương và ủng hộ những cái dự án từ tập 1 đến tập 7 và sắp tới là tập 8, 9, 10 của Tiến Romance. Những cái đoạn clip này, những cái chia sẻ này
được sản xuất ra là bởi vì cái tình cảm của các bạn dành cho cả Tiến và Tài. Và Tiến cũng muốn mọi người biết rằng là thật ra cái cặp đôi Tiến và Tài này á có fanpage ở Thái Lan và có những cái fanpage quốc tế, và thậm chí là các báo quốc tế họ cũng quan tâm và mời Tiến phỏng vấn và thậm chí quay clip nữa. Thì nhân đây, bên cạnh cái việc là gửi cái lời chào và cái lời cảm ơn cho tới tất cả những cái người yêu quý Tiến ở tại Việt Nam, thì Tiến cũng sẽ làm những cái phụ đề để bày tỏ cái lòng cảm ơn của Tiến đối với tất cả các bạn bè fan quốc tế. Một lần nữa, trước khi chia tay tạm biệt tất cả các bạn thì các bạn cũng đừng quên là nếu các bạn có bất kỳ một cái yêu cầu hay một cái đề nghị gì đó đối với Tiến và Tài, và các bạn muốn Tiến và Tài làm cùng với nhau, thì các bạn có thể comment ở cái phần bình luận của những cái video trên YouTube, hoặc là trên fanpage của Tiến, fanpage của Tài, hoặc là trang cá nhân của Tiến và Tài, Instagram của Tiến và Tài. Các bạn cũng có thể theo dõi và chúng ta có thể tương tác với nhau thường xuyên hơn, để chúng ta tiếp tục là những người bạn đồng hành với nhau hơn trong nhiều những cái dự án và những cái sản phẩm sắp tới của cả Tiến và Tài. Bây giờ thì xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại. Một cái câu, ủa tổng cộng là mấy câu chuyện nghe? Mỗi người 3 câu. Mỗi người 3 câu chuyện thôi, mỗi người 1 câu chuyện thôi. Mình kể cái gì ở trong cái quá trình đi quay Tiến và Mai nghe. Chúng chưa biết hết rồi sao nghĩ sao? Đi quay chung nhau biết hết rồi, biết hết rồi. Dạ, xong chưa? Quay nha. Và cái câu chuyện tiếp theo mà Tiến muốn chia sẻ đó là về tình đầu của Tiến. Tình đầu của tôi là cơn mưa răng ra ngoài cửa lớp. Không kể đi. Có những đêm là bạn đó thức trắng gửi 2-3 chục tin nhắn mà càng làm như vậy mình càng cảm thấy khó chịu, càng thấy bực mình. Rồi sau đó hai đứa mất nhau chỉ vì lúc đó hai đứa không có phù hợp. Cơ bản là bởi vì cái gu của hai đứa và cái tầm nhìn, cái trình độ về tâm sinh lý của hai đứa lúc đó nó thật sự nó không khớp với nhau. Nhưng mà tới bây giờ khi mà nghĩ lại, đó là cái mối tình mà Tiến khó tiếp nhất. Bởi vì ở những cái giai đoạn khi mà mình trưởng thành rồi, mình cần lại một người như vậy không có đâu. Thì trong 5 năm kể từ khi mà chia tay cái người cuối cùng cho tới bây giờ, Tiến cũng nhớ rõ là năm 7 năm, thì đó là 5 cái năm mà mình cứ mãi nghĩ về cái mối tình đầu, nhiều hối tiếc mà mình đã không biết chọn. Với cái sự gò bó của bạn đó thì tự nhiên mình lại cảm thấy không còn được tự do nữa, và mình cảm thấy rất là khó chịu, và từ từ mất hẳn cái tình yêu luôn. Và sau đó là cứ mỗi lần bạn đó xuất hiện là Tiến lại làm tổn thương bạn đó hết. Thì tối có những đêm là bạn đó thức trắng gửi 2-3 chục tin nhắn mà càng làm như vậy mình càng cảm thấy khó chịu, càng thấy bực mình. Rồi sau đó hai đứa mất nhau chỉ vì lúc đó hai đứa không có phù hợp. Cơ bản là bởi vì cái gu của hai đứa và cái tầm nhìn, cái trình độ về tâm sinh lý của hai đứa lúc đó nó thật sự nó không khớp với nhau. Em ăn táo với nho đi, anh ăn canh cho. Lại không mặt không? Ngon quá. Đừng em bớt rửa anh nha. Dễ thương. Nhưng mà đôi lúc hơi cọc. Xong rồi. Tại vì cái máy thì chưa anh em một đồng đi để chị em bỏ mấy tập đầu tay